Đông Nam Á rất đẹp, nhưng đằng sau vẻ đẹp ấy là một khu vực đầy sóng gió, nơi các quốc gia thường xuyên phải đối mặt với bất ổn, từ xung đột sắc tộc, tranh chấp lãnh thổ cho đến những câu chuyện khác. Việt Nam và hai quốc gia khác được coi là ngoại lệ hiếm hoi. Vì sao Việt Nam đặc biệt? Và tại sao Đông Nam Á lại phải đối mặt với những thách thức lớn đến như vậy? Trước hết phải nói rằng, Đông Nam Á là một bức tranh đa sắc, 11 quốc gia, khoảng 700 triệu dân, hàng trăm ngôn ngữ, tôn giáo và sắc tộc. Sự đa dạng này luôn là điểm mạnh, nhưng nó cũng là nguồn cơn của xung đột. Hãy hình dung khu vực này giống như một bữa tiệc lớn. Mỗi người mang đến những món ăn độc đáo, nhưng đôi khi lại tranh luận xem món nào ngon nhất, hoặc tệ hơn, tranh nhau cả cái bàn ăn. Giờ hãy nhìn vào từng quốc gia xem họ đang đối mặt với những vấn đề gì. Đầu tiên là Brunei. Brunei giống như một ngôi sao nhỏ bé giữa Đông Nam Á, với dân số chỉ khoảng nửa triệu người và nguồn tài nguyên dầu khí dồi dào. Brunei gần như miễn nhiễm với bất ổn nội bộ. Nhưng đừng để sự yên bình ấy đánh lừa. Brunei vẫn có những câu chuyện của riêng mình, đó là tranh chấp Biển Đông. Họ tuyên bố chủ quyền ở một phần khu vực giàu tài nguyên, nhưng đụng độ với gã khổng lồ Trung Quốc và những nước láng giềng khác. Dù không có xung đột vũ trang, Brunei luôn phải tìm cách đi giữa những cường quốc để bảo vệ lợi ích của mình. Thứ hai đó là Campuchia. Campuchia là một câu chuyện buồn nhưng đầy kịch tính. Từng là trung tâm của đế quốc Khmer hùng mạnh, giờ đây Campuchia vẫn chưa thoát khỏi cái bóng của Khmer Đỏ và di sản thực dân Pháp cùng những câu chuyện xung đột khác. Xung đột biên giới với Thái Lan là một trong những vấn đề lớn nhất xung quanh ngôi đền Preah Vihear. Xung đột này đã kéo dài hàng chục năm nay. Đây là một câu chuyện kinh điển của hai nước láng giềng. Hai bên không chỉ nã pháo vào nhau mà còn có những cuộc xung đột lớn hơn nữa tiến sang phần lãnh thổ của bên kia. Nội bộ của Campuchia, chính phủ của ông Hun Sen, bây giờ là ông Hun Manet cũng phải đối mặt với những khó khăn ở trong nước, đặc biệt là nạn lừa đảo và những câu chuyện liên quan đến lợi ích của những cường quốc. Vậy thì tại sao Campuchia lại bất ổn? Đó là đường biên giới do thực dân Pháp vẽ không hợp lý, cộng với chế độ chính trị tại Campuchia đôi khi tạo ra những vấn đề họ chưa thể giải quyết một sớm một chiều. Campuchia giống như một bộ phim lịch sử, vừa có những ngôi đền Angkor Wat tuyệt đẹp, vừa có những câu chuyện chính trị khiến người ta không thể rời mắt. Với Việt Nam thì Campuchia nổi tiếng với những đường dây lừa đảo. Tiếp đó chúng ta có Indonesia. Indonesia chính là quốc gia lớn nhất ở khu vực Đông Nam Á với hơn 17.000 hòn đảo và gần 280 triệu dân cùng hàng trăm sắc tộc. Nhưng sự đa dạng ấy chính là con dao hai lưỡi. Indonesia gần đây nổi lên với những cuộc biểu tình. Ở Papua thì phong trào ly khai vẫn âm ỉ với những cuộc đụng độ giữa quân đội và nhóm phiến quân đòi độc lập. Khủng bố Hồi giáo cũng là một vấn đề lớn với các nhóm đã từng gây ra những vụ đánh bom, ví dụ tại Bali vào năm 2002. Ngoài ra, Indonesia cũng phải đối mặt với những vấn đề tranh chấp khác. Tại sao Indonesia lại bất ổn? Bởi vì đây là một đất nước đa dạng sắc tộc, đa dạng tôn giáo nhưng lại có bất bình đẳng về kinh tế và tranh chấp tài nguyên. Có thể ví Indonesia giống như một bản giao hưởng hỗn loạn, vừa có những điệu nhảy truyền thống ở Bali, vừa có những nốt trầm của xung đột sắc tộc và những câu chuyện khủng bố không ai muốn nhắc đến. Tiếp đến chúng ta có Lào. Lào được xem là một quốc gia rất hiền lành và lặng lẽ của Đông Nam Á. Nhưng vẻ bên ngoài đó cũng không đồng nghĩa với việc chỗ nào cũng bình yên. Lào cũng phải đối mặt với bất ổn ngầm từ những nhóm dân tộc thiểu số Hơ Mông. Xung đột biên giới với Thái Lan trong quá khứ cũng đã để lại những câu chuyện di chứng. Dù ít những câu chuyện khiến cho người ta phải nhìn nhận đất nước Lào bằng một ánh mắt dò xét, thì sự phụ thuộc vào đầu tư vào Trung Quốc cũng khiến Lào dễ bị ảnh hưởng bởi căng thẳng địa chính trị. Nhưng bên cạnh Lào vẫn luôn có Việt Nam, một quốc gia anh em. Có thể ví von nước Lào giống như một ngôi làng nhỏ yên bình, nhưng dưới mặt nước tĩnh lặng là những dòng chảy ngập. Hãy đến với Malaysia. Malaysia là một quốc gia hiện đại nhưng cũng đầy rẫy những căng thẳng. Căng thẳng sắc tộc giữa người Mã Lai chiếm đa số, người Hoa và người Ấn thường xuyên bùng nổ, đặc biệt trong phân bổ kinh tế và quyền lực. Về chính trị, Malaysia từng có một vụ bê bối tham nhũng nổi tiếng, nơi hàng tỷ đô la Mỹ bị biển thủ, và nó đã làm rung chuyển chính trường Malaysia, khiến cựu thủ tướng Najib Razak đã phải ngồi tù. Tại sao Malaysia lại có những câu chuyện như vậy? Bởi vì đây là một đất nước đa dạng sắc tộc, có những câu chuyện tham nhũng như vừa rồi và cũng có những tranh chấp lãnh thổ. Malaysia nổi tiếng với hình ảnh của tòa tháp đôi Petronas lấp lánh, nhưng cũng có những câu chuyện khiến cả khu vực phải xôn xao. Giờ hãy đến với Myanmar. Nếu Đông Nam Á là một bộ phim hành động thì Myanmar chính là cao trào. Cuộc đảo chính quân sự năm 2021 đã đẩy đất nước này vào nội chiến khi quân đội đụng độ với các nhóm kháng chiến và người biểu tình.
Xung đột sắc tộc giữa những nhóm lớn như là nhóm Rohingya, nhóm Kachin hay là nhóm Karen kéo dài hàng thập kỷ, với hàng triệu người phải di tản. Vụ khủng hoảng Rohingya đã bị thế giới gọi là thảm họa nhân đạo. Myanmar hiện là quốc gia bất ổn nhất ở trong khu vực Đông Nam Á và là một trong những quốc gia có nội chiến kéo dài nhất trên thế giới. Tại sao Myanmar bất ổn? Bởi vì đất nước này có chế độ quân sự, có những câu chuyện đàn áp sắc tộc và những bất bình đẳng về kinh tế. Myanmar giống như một cuốn bi kịch sử thi, nơi những ngôi chùa vàng lộng lẫy đối lập với chiến tranh và đau khổ. Đây từng là một trong những quốc gia giàu có bậc nhất tại khu vực Đông Nam Á. Quốc gia thứ 7 đó là Philippines. Philippines là một quốc gia đầy năng lượng nhưng cũng không thiếu những câu chuyện kịch tính. Ở Mindanao, phiến quân Hồi giáo đã gây ra những cuộc tấn công đẫm máu. Chính phủ cũng phải đối mặt với những vấn đề như là tội phạm ma túy, với các chiến dịch chống ma túy của cựu Tổng thống Duterte gây ra tranh cãi vì bạo lực. Những tranh chấp ở vùng biển khiến Philippines thường xuyên căng thẳng với Trung Quốc. Như vậy, có thể thấy Philippines bất ổn vì tôn giáo, vì tội phạm, vì những câu chuyện khác. Giờ hãy cùng chuyển gió đôi chút để đến với một đất nước thiên đường an toàn, đó là Singapore. Singapore được coi là học sinh xuất sắc của Đông Nam Á, giàu có, ổn định, hiện đại, gần như là không có xung đột nội bộ. Singapore chính là hình mẫu cho sự quản trị và quản lý hiệu quả. Tuy nhiên, họ không hoàn toàn thoát khỏi những câu chuyện của khu vực. Vị trí chiến lược khiến Singapore dễ bị ảnh hưởng bởi căng thẳng Biển Đông và sự cạnh tranh Mỹ-Trung. Họ cũng phải luôn giữ sự trung lập của mình. Thứ 9 đó là Thái Lan. Thái Lan là một quốc gia rất nhiều những câu chuyện thú vị tại Đông Nam Á. Từ năm 1932, đất nước này đã chứng kiến hơn 20 cuộc đảo chính. Biểu tình chính trị giữa phe áo vàng và phe áo đỏ cũng thường xuyên làm Bangkok rối loạn. Ở miền Nam, phiến quân Hồi giáo đòi ly khai, gây ra hàng nghìn vụ bạo lực. Tranh chấp biên giới với Campuchia cũng từng đẩy hai nước vào thế đối đầu. Thái Lan là một quốc gia có những câu chuyện như vậy bởi vì họ có chính trị chia rẽ, có tôn giáo, có tranh chấp lãnh thổ. Và Thái Lan là một quốc gia mà ở đó người ta thấy vị trí thủ tướng thường xuyên được thay đổi. Một quốc gia mà có lẽ là những câu chuyện liên quan đến chính trị luôn là một đề tài để các nước khác trong khu vực Đông Nam Á bàn tán. Thứ 10, chúng ta có Đông Timor. Đông Timor là quốc gia trẻ nhất khu vực Đông Nam Á, giành độc lập từ Indonesia vào năm 2002. Nhưng hành trình độc lập không hề dễ dàng. Bất ổn chính trị giữa các phe phái và quân đội từng gây ra bạo loạn vào những năm 2000. Kinh tế yếu kém và phụ thuộc vào một số nguồn tài nguyên khiến đất nước này dễ bị tổn thương. Tranh chấp biển với Australia dù đã giải quyết được phần lớn cũng đã từng là một vấn đề với Đông Timor. Đông Timor đã trải qua một quá trình chuyển đổi sau độc lập và kinh tế mong manh. Đó là nguyên nhân khiến họ bất ổn. Và cuối cùng, ở vị trí thứ 11 chúng ta có Việt Nam. Việt Nam là ngôi sao sáng về sự ổn định trong khu vực đầy biến động. Việt Nam được coi là quốc gia an toàn bậc nhất tại khu vực Đông Nam Á với nhiều yếu tố. Chúng ta có hệ thống chính trị ổn định và đây là một trong những điểm lợi nhất của Việt Nam so với những quốc gia khác ở trong khu vực. Đoàn kết dân tộc cũng lại là một ưu điểm nữa. Với đa phần dân số là người Kinh, Việt Nam có sự đồng nhất văn hóa cao, giảm nguy cơ xung đột sắc tộc và tất cả các dân tộc ở Việt Nam đều là anh em một nhà. Kinh tế Việt Nam luôn tăng trưởng GDP ổn định khoảng 6 đến 7% mỗi năm trong thập kỷ qua, giúp cải thiện đời sống và gần như là không có bất mãn xã hội. Chính phủ cũng kiểm soát tốt những vấn đề nội bộ và Việt Nam luôn cân bằng quan hệ với Mỹ, Trung Quốc và những cường quốc khác với chính sách ngoại giao cây tre khôn ngoan. Việt Nam giống như một chiến binh thầm lặng, mạnh mẽ, kiên cường, biết cách gìn giữ hòa bình giữa làn ranh của những câu chuyện đầy phức tạp của khu vực. Như vậy chúng ta thấy rằng Đông Nam Á là một khu vực đầy màu sắc nhưng cũng không thiếu những câu chuyện. Từ nội chiến ở Myanmar, đảo chính ở Thái Lan đến những tranh chấp khác. Mỗi quốc gia đều có những câu chuyện của riêng mình, nhưng Việt Nam nổi bật như một điểm sáng nhờ sự ổn định chính trị, đoàn kết dân tộc và khả năng xử lý khéo léo. Dù phải đối mặt với những thách thức, Việt Nam vẫn giữ được vị thế là một quốc gia an toàn bậc nhất giữa tầm bão tại Đông Nam Á. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.